Khi nhắc đến Đông Nam Á, người ta thường nghĩ ngay đến những bãi biển đầy nắng, tình yêu bóng đá cuồng nhiệt và những món ăn đường phố thơm ngon khó cưỡng. Nhưng ít ai để ý rằng khu vực này còn là một mảnh ghép quan trọng của nền kinh tế toàn cầu. Với dân số khoảng 700 triệu người, trải dài từ những quốc gia siêu đô thị như là Singapore cho đến những nước nhỏ bé như là Brunei hay những gã khổng lồ như Indonesia, rồi một quốc gia xinh đẹp, phát triển nhanh như Việt Nam. Đông Nam Á thực sự là một bức tranh nhiều màu sắc. Và khi nói đến kinh tế, nói đến tiền của một quốc gia thì chúng ta có hai tiêu chí để đánh giá. Việt Nam cùng những nước Đông Nam Á cũng sẽ được đánh giá theo hai tiêu chí này. Tiêu chí đầu tiên là quy mô nền kinh tế, ta vẫn thường gọi là GDP. GDP là viết tắt của Gross Domestic Product, tiếng Việt gọi là tổng sản phẩm quốc nội. Nghe thì hơi khó hiểu, hơi hàn lâm nhưng hiểu nôm na như thế này. GDP chính là tổng giá trị tiền tệ của tất cả các hàng hóa và dịch vụ mà một quốc gia sản xuất ra ở trong một năm. Ví dụ như là trong một năm, Việt Nam sản xuất được bao nhiêu gạo, cà phê, điện thoại, xe máy, dịch vụ du lịch, cắt tóc, ăn uống, đi lại thì tất cả những thứ đó được cộng dồn lại chính là GDP. Đó là tiêu chí đầu tiên. Và tiêu chí thứ hai là GDP bình quân đầu người, tức là con số kia chia đều cho toàn bộ người dân trong một nước để lấy con số trung bình. Tất nhiên đã trung bình thì nó chỉ mang tính chất tương đối mà thôi, vì kiểu gì cũng có người giàu người nghèo. Nhưng nó phần nào đó phản ánh sự thịnh vượng và mức sống của một quốc gia. Bây giờ hãy xét đến quy mô đầu tiên, đó là GDP, tức tổng sản phẩm quốc nội. Việt Nam đang ở đâu và nước nào có quy mô nền kinh tế lớn nhất Đông Nam Á? Chúng ta phải nhắc đến Indonesia, cái tên mà bất kỳ bảng xếp hạng nào trong khu vực cũng thường đứng đầu. Theo Quỹ tiền tệ quốc tế IMF năm 2025, GDP danh nghĩa của Indonesia đạt khoảng hơn 1,4 nghìn tỷ đô la Mỹ. Con số nghe hơi khô nhưng để dễ hình dung, Indonesia một mình bằng khoảng 3 lần Việt Nam gộp lại. Tại sao quy mô nền kinh tế của Indonesia lại lớn đến như vậy thì có một vài lý do chính. Lý do đầu tiên đó là dân số khổng lồ, khoảng 280 triệu người, đông dân thứ tư trên thế giới sau Ấn Độ, Trung Quốc và Mỹ. Dân số khổng lồ đồng nghĩa với việc có nhiều người làm, có một thị trường nội địa rộng lớn, luôn tạo ra sức mạnh tiêu dùng và sản xuất. Thứ hai đó là tài nguyên thiên nhiên, họ có nhiều, họ có dầu khí, than đá, niken, cao su. Indonesia được mệnh danh là siêu thị tài nguyên của thế giới. Đặc biệt niken của họ rất nhiều, cực kỳ quan trọng trong ngành pin xe điện. Và yếu tố thứ ba đó là Indonesia cũng là một thị trường mới nổi rất năng động. Từ thủ đô Jakarta cho đến thành phố mới Nusantara, Indonesia đang chuyển mình mạnh mẽ, các ngành sản xuất, tài chính và du lịch đều bùng nổ. Indonesia có quy mô nền kinh tế lớn nhất Đông Nam Á và ngược lại với Indonesia, một quốc gia từng là một phần của Indonesia nhưng đã giành được độc lập thì lại có GDP thấp nhất ở trong khu vực, đó là Đông Timor, con số chỉ là 2,1 tỷ đô la Mỹ, một con số quá nhỏ. Con số này thì chỉ tương ứng với những dự án lớn tại Việt Nam mà thôi, chưa nói đến siêu lớn. Brunei cũng có một GDP khiêm tốn, GDP danh nghĩa năm 2025 của nước này chỉ đạt khoảng nhỉnh 16 tỷ đô la Mỹ, chỉ tương ứng với một tập đoàn của nước Mỹ. Con số này cũng chỉ hơn Lào vài trăm triệu đô. Nhưng đừng vội cười Brunei, nước này có dân số chưa đầy nửa triệu người, tức là chỉ tương đương với một quận ở tại Việt Nam mà thôi, một quận ở những thành phố lớn. Brunei giàu nhờ cái gì? Giàu nhờ dầu mỏ và khí đốt, khoảng 90% GDP của họ đến từ dầu khí. Vậy còn Việt Nam thì sao? Theo Quỹ tiền tệ quốc tế IMF vào năm 2025, GDP danh nghĩa của Việt Nam đạt khoảng 491 tỷ đô la Mỹ, nhích một tí là được 500 tỷ đô la Mỹ rồi và đứng thứ 5 ở trong khu vực Đông Nam Á. Trên Việt Nam đó là Indonesia, Singapore, Thái Lan và Philippines. Indonesia thì vượt trội toàn bộ, còn nhóm Singapore, Thái Lan, Philippines, Việt Nam là một nhóm rất mong manh. Khoảng cách lớn nhất đó là khoảng cách từ Singapore đến Việt Nam về GDP là chưa đến 100 tỷ đô la Mỹ và thứ tự hoàn toàn có thể đảo lộn nhanh chóng, nhất là trong nhóm Việt Nam, Thái Lan và Philippines. Dưới Việt Nam đó là Malaysia, Myanmar, Campuchia, Lào, Brunei và Đông Timor. Cái thú vị ở đây là gì? Đó là chỉ khoảng cách đây 20 năm, Việt Nam còn đứng ở hạng 7, hạng 8. Nói vui là ở nhóm gần xuống hạng, thậm chí bị Malaysia bỏ rất xa. Nhưng đến nay chúng ta đã vượt qua Malaysia, chính thức bước vào top 5 của ASEAN, tức là nửa trên bảng xếp hạng về quy mô nền kinh tế. Nếu mà so sánh thì GDP của Việt Nam vào năm 2000 chỉ khoảng 31 tỷ đô la Mỹ, đến năm 2025 đã gấp 16 lần. Đây thực sự là một bước nhảy thần kỳ. Vậy điều gì đã giúp cho quy mô nền kinh tế của Việt Nam phát triển nhanh đến như vậy? Đầu tiên là yếu tố xuất khẩu. Việt Nam đã trở thành công xưởng mới của thế giới, đặc biệt trong lĩnh vực điện thoại, điện tử và dệt may.
Yếu tố thứ hai luôn được nhắc đến khi một quốc gia phát triển kinh tế đó là dân số. Việt Nam vẫn đang ở trong giai đoạn dân số vàng với hơn 100 triệu dân, trẻ trung và lực lượng lao động dồi dào. Và một yếu tố nữa mà Việt Nam thường có lợi thế so với những nước khác ở trong khu vực đó là ổn định chính trị. Trong khi nhiều nước ở trong khu vực hay biến động thì Việt Nam vẫn giữ vững được ổn định, tạo niềm tin cho nhà đầu tư. Tốc độ tăng trưởng 6 đến 7% mỗi năm, thậm chí còn có thể cao hơn. Chuyện Việt Nam vượt Thái Lan chỉ là sớm hay muộn mà thôi. Và để đa dạng thêm câu chuyện, đa sắc hơn câu chuyện thì hãy điểm qua vài cái tên khác. Singapore tuy nhỏ bé, dân số chỉ khoảng 6 triệu người, nhưng GDP vào năm 2025 đã đạt tới 565 tỷ đô la Mỹ. Đây là minh chứng cho việc bé hạt tiêu nhưng lại cực kỳ giàu có. Hay Philippines, nền kinh tế bùng nổ nhờ dân số hơn 115 triệu người, GDP vào năm 2025 khoảng 498 tỷ đô la Mỹ, vượt Việt Nam một chút và đang tăng tốc. Malaysia từng là đàn anh nhưng giờ chỉ còn khoảng 481 tỷ đô la Mỹ, tức là đã bị Việt Nam vượt qua. Lào, Campuchia quy mô còn nhỏ hơn nữa, chỉ tầm vài chục tỷ đô nhưng cũng đang phát triển ổn định. Để dễ hình dung, hãy thử so sánh GDP của khu vực Đông Nam Á với những nền kinh tế lớn trên thế giới. Toàn bộ khu vực Đông Nam Á cộng lại GDP năm 2025 đạt khoảng gần 5.000 tỷ đô la Mỹ, lớn hơn Đức một chút, và nếu xếp thành một quốc gia thì sẽ đứng sau Mỹ và sau Trung Quốc. Riêng Indonesia đã đủ sức lọt vào top 20 nền kinh tế lớn nhất ở trên toàn cầu. Nhìn vào bức tranh tổng thể của quy mô nền kinh tế các quốc gia tại Đông Nam Á, chúng ta thấy rằng Indonesia đúng là một người khổng lồ, không ai có thể vượt qua được họ trong ngắn hạn. Brunei nhỏ nhưng mà giống như một cậu bé dát vàng, kinh tế nhỏ, dân số lại giàu. Việt Nam chính là ngôi sao đang lên, đứng thứ 5 khu vực Đông Nam Á và chuẩn bị vượt qua Thái Lan. Nếu giữ tốc độ tăng trưởng như thế này, việc Việt Nam vượt qua Thái Lan rồi bước vào top 20 nền kinh tế lớn ở trên thế giới là điều sẽ đến một sớm một chiều mà thôi. Đó là chúng ta đang xét đến tiêu chuẩn là quy mô nền kinh tế tại khu vực Đông Nam Á. Việt Nam đứng ở vị trí thứ 5. Còn bây giờ nhắc đến sự thịnh vượng, tức là thu nhập bình quân đầu người thì sao? Cũng theo số liệu của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF vào năm 2025, Singapore là quốc gia giàu có bậc nhất Đông Nam Á tính theo thu nhập bình quân đầu người, với con số khoảng 92.930 đô la Mỹ một người một năm. Tức là trung bình một người Singapore trong một năm sẽ có thu nhập vào khoảng gần 2,5 tỷ đồng. Để dễ hình dung, hãy thử so sánh như thế này. Một người Singapore trung bình một năm tạo ra số của cải bằng hơn 15 lần người Việt Nam, bởi vì GDP bình quân đầu người Việt Nam năm 2025 chỉ khoảng 4.960 đô la Mỹ. Và nếu tính trong khu vực Đông Nam Á, Singapore không chỉ đứng số 1 mà còn bỏ xa đối thủ gần nhất là Brunei gấp khoảng 3 lần. Vì sao Singapore lại thịnh vượng như vậy? Singapore là một quốc đảo bé tí, diện tích hơn 700 km vuông, dân số khoảng 6 triệu người, tức là thậm chí còn chưa bằng một nửa của thành phố Hồ Chí Minh. Họ không có tài nguyên, không có đất đai rộng lớn, không có dầu khí, nhưng tại sao họ lại giàu đến mức vậy? Bởi vì Singapore là nơi đặt trụ sở của hàng loạt những ngân hàng, những tập đoàn đa quốc gia. Người ta gọi Singapore là Thụy Sĩ của châu Á. Cảng Singapore là một trong những cảng biển bận rộn nhất thế giới, trung chuyển hàng hóa khắp châu Á, Thái Bình Dương. Cái này lại càng giúp họ kiếm được tiền. Chính phủ Singapore cũng quản lý cực kỳ thông minh và minh bạch, ít tham nhũng, ưu tiên giáo dục và công nghệ, lại có thể kiếm tiền một cách bền vững. Thế nên họ đã biến sự thiếu thốn tài nguyên trở thành động lực, đầu tư mạnh vào con người, dịch vụ và khoa học. Nói vui thì Singapore chẳng có gì ngoài cái đầu biết suy nghĩ, nhưng chính đầu óc ấy mới biến họ thành nước giàu có nhất tại khu vực Đông Nam Á tính theo thu nhập bình quân đầu người. Đứng thứ hai Singapore là Brunei với thu nhập bình quân đầu người vào khoảng gần 35.000 đô la Mỹ một năm. Con số này thấp hơn Singapore nhiều nhưng vẫn gấp khoảng 3 lần Malaysia và gấp khoảng 7 lần so với Việt Nam. Brunei là một quốc gia tí hon, chỉ có khoảng gần nửa triệu dân. Nói chung thì các đơn vị của Brunei tương ứng với một quận của Việt Nam. Nhưng tại sao họ giàu? Đơn giản thôi, bởi vì họ ngồi trên một bể dầu mỏ và khí đốt khổng lồ. Khoảng 90% GDP của Brunei đến từ dầu khí. Người dân được hưởng y tế, giáo dục miễn phí. Chính phủ còn trợ cấp nhà ở, thậm chí xăng xe, người ta vẫn nói đùa vui rằng rẻ như là nước lã. Brunei giống như một gia đình nhỏ nhưng mà sở hữu một cái mỏ vàng. Thế là mỗi thành viên được chia phần, sống sung túc và chẳng phải lo nghĩ nhiều. Tuy vậy sự giàu có này cũng có những điểm yếu, ví dụ như là quá phụ thuộc vào dầu khí. Nếu mai này mà giá dầu giảm hoặc là dầu kiểu gì cũng bị cạn kiệt, Brunei sẽ phải tìm hướng đi mới chứ không thể chỉ dựa vào một nguồn tài nguyên duy nhất như vậy được. Sau Singapore và Brunei bật lên ở một mức rất khác, các nước Đông Nam Á còn lại đều ở mức trung bình khá trở xuống hoặc là thậm chí mức thấp.
Ví dụ Malaysia có thu nhập bình quân đầu người đứng thứ 3, khoảng hơn 13.000 đô la Mỹ. Nước này vừa có dầu khí, vừa có công nghiệp điện tử, lại có du lịch. Tuy nhiên tốc độ tăng trưởng đã chậm hơn trước. Tiếp đến là Thái Lan, hơn 7.000 đô. Thái Lan có ngành công nghiệp ô tô, du lịch phát triển nhưng chính trị bất ổn khiến họ khó bứt phá. Indonesia, nền kinh tế lớn nhất trong khu vực Đông Nam Á về tổng GDP, nhưng bình quân đầu người cũng chỉ hơn 5.000 đô. Lý do là dân số quá đông, gần 280 triệu người, chia đều ra thì mỗi người lại không nhiều. Philippines với hơn 115 triệu dân, GDP bình quân đầu người khoảng 4.300 đô la Mỹ, tức là con số này vẫn kém Việt Nam. Còn Việt Nam, GDP bình quân đầu người khoảng 4.960 đô la Mỹ, nhỉnh hơn Philippines nhưng vẫn thua xa Singapore hay là Brunei. Con số ở Việt Nam tương ứng với thu nhập bình quân đầu người một năm là khoảng gần 130 triệu đồng. Lưu ý rằng đây là bình quân, bởi vì nhiều người thắc mắc đó là tại sao lương thấp thế mà thu nhập bình quân lại cao thế, bởi vì đây là quy mô của cả nền kinh tế, gồm rất nhiều những lĩnh vực, rất nhiều những con người đóng góp vào. Campuchia, Lào, Myanmar hay là Đông Timor đều ở mức thấp hoặc là rất thấp, chỉ khoảng từ hơn 1.000 đô cho đến hơn 2.000 đô mỗi người. Như vậy chúng ta cần làm rõ lại con số. Năm 2025, thu nhập bình quân đầu người Việt Nam là 4.960 đô la Mỹ một người một năm. Con số này có hai góc nhìn. Góc nhìn đầu tiên đó là góc nhìn soi gương, tức là Việt Nam hãy tự so với chính mình. Thì đây là một bước tiến khổng lồ. Năm 2000, Việt Nam chỉ đạt khoảng 400 đô một người. Sau 25 năm, thu nhập bình quân đầu người của ta đã tăng gấp hơn 10 lần. Và nếu so với khu vực, Việt Nam vẫn ở nhóm trung bình, nếu như không muốn nói là trung bình thấp. Nhỉnh hơn Philippines, Lào, Campuchia, Myanmar, nhưng thua Malaysia khoảng 3 lần, thua Singapore cũng rất nhiều lần. Đây là bài toán mà Việt Nam cần phải giải trong khoảng 2-30 năm tới. Làm sao để thoát khỏi nhóm trung bình và tiến lên nhóm thu nhập cao? Nhìn mới thấy, Đông Nam Á thực sự là một thế giới thu nhỏ của sự chênh lệch. Thì Đông Nam Á chênh lệch như vậy có 3 nguyên nhân chính. Nguyên nhân đầu tiên với những quốc gia điển hình trong khu vực Đông Nam Á liên quan đến thu nhập bình quân đầu người là tài nguyên thiên nhiên. Brunei giàu nhờ dầu khí, còn Lào và Campuchia ít tài nguyên giá trị cao nên khó phát triển. Tiếp nữa là mô hình phát triển kinh tế. Singapore đã chọn dịch vụ và công nghệ cao, Malaysia chọn công nghiệp và dầu khí, Việt Nam chọn công nghiệp chế biến và xuất khẩu. Và khi nói đến thu nhập bình quân đầu người, tất nhiên yếu tố không thể bỏ qua là dân số. Indonesia dân số quá đông nên chia ra trung bình thì ít, Singapore thì ít dân nên của cải tập trung cho từng người. Giống như một chiếc bánh, cùng một chiếc bánh to, nếu chia cho khoảng 6 người như là những người Singapore thì ai cũng được nhiều. Nhưng nếu chia cho khoảng 280 người, ở đây chúng ta đang làm nhỏ lên một chút bởi vì Indonesia là 280 triệu dân, còn Singapore là 6 triệu dân, thì mỗi người chỉ được một phần bé tí mà thôi. Như vậy, ở Đông Nam Á, Singapore là nước có thu nhập bình quân đầu người cao nhất, ngang ngửa với những nước giàu nhất châu Âu như là Thụy Sĩ, và con số trung bình của Singapore thậm chí là cao hơn của Mỹ. Brunei ở vị trí thứ hai, khoảng 35.000 đô, như vậy thì ngang với cả Nhật, Hàn hay là Tây Ban Nha. Việt Nam thì tương đương với một số nước như là Maroc ở châu Phi chẳng hạn. Điều này cho thấy Đông Nam Á thì không chỉ đa dạng văn hóa mà còn có sự đa dạng cực kỳ lớn về mức sống. Tất nhiên Việt Nam chúng ta nhìn như vậy, chúng ta thấy một hành trình chúng ta vượt qua được nhiều đối thủ của mình rồi, vượt qua được nhiều người bạn của mình rồi. Thế tương lai Việt Nam có thể vượt ai? Nếu mà giữ tốc độ tăng trưởng khoảng 6 đến 7% mỗi năm, Việt Nam có thể đạt mức 7.000 đến 8.000 đô một người vào năm 2030, tức là ngang với Thái Lan hiện tại, nếu chúng ta muốn nói là nhỉnh hơn một tí. Đến năm 2045, mốc kỷ niệm 100 năm thành lập nước, sự kiện A100 lúc bấy giờ, Việt Nam có thể đạt mục tiêu thu nhập cao trên 12.000 đô một người. Đây sẽ là một hành trình dài nhưng hoàn toàn khả thi nếu mà chúng ta duy trì ổn định, cải cách và đầu tư mạnh vào giáo dục cũng như là công nghệ. Bạn nghĩ sao? Việt Nam liệu có thể trở thành một Singapore mới ở trong khu vực trong vài chục năm tới, hay sẽ đi theo con đường riêng, trở thành một con hổ công nghiệp mới của cả châu Á? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.